Họ Võ kia, hôm nay tôi đến để nói với ông, dù ông chết đi tôi cũng không công nhận ông là cha tôi. Di sản của ông tôi không lấy một xu, mang theo tiền của ông vào quan tài đi. Con trai, con đừng đi, con ơi. 30 năm trước, Võ Tòng đang uống rượu và chơi bài thì có người đến đòi nợ, dẫn đến vợ sinh non. Một xác hai mạng. Mặc dù sau này tỉnh ngộ trở thành tỷ phú tỷ đô, nhưng không thể lấy lại vợ con trên đời, không thể lấy lại sự tha thứ của con trai. Mẹ ơi, mẹ ơi. Võ Tòng mở to mắt, đột nhiên tỉnh ngộ, hít một hơi, ngồi dậy, trước mắt là con trai 3 tuổi nhìn anh. Ánh mắt kinh hoàng, Võ Tòng ngơ ngác. Hình bóng từ 30 năm trước bất ngờ xuất hiện trước mắt Võ Tòng. Kinh nghiệm sống của hai kiếp được tách biệt rõ ràng. Nhìn trước mắt là căn nhà nông thôn cũ kỹ, 2 gian nhà gạch nung, là nơi sinh sống 30 năm trước ở quê nhà nông thôn. Bố ơi, bố xấu xa, con không chơi với bố. Văn Văn đừng quan tâm tới bố, mẹ dạy con dâng hương cho thần bếp, mẹ chơi bong bóng cùng con. Ngày 23 tháng Chạp, trái tim anh đập loạn, hô hấp nặng nề, tái sinh trước lúc vợ sinh khó và mất vào ngày 23 tháng Chạp, kiếp trước là bọn đòi nợ. Đến nhà đòi nợ vào ngày 23 tháng Chạp, dẫn đến vợ ngã xuống sinh non. Một xác hai mạng. Đột nhiên tỉnh ngộ, tái sinh quay lại khiến anh đổ mồ hôi lạnh, chuyện cả đời chưa xảy ra. Còn kịp cứu vãn tình hình, hãy bình tĩnh và giữ cho tâm hồn an nhiên, không được quá phấn khích. Bởi vì lúc này, trong mắt Kim Liên, anh không phải là kêu gào đòi tiền thì cũng mắng vợ và con trai, quá phấn khích sẽ khiến vợ con càng hoảng sợ. Con trai lại đây ôm bố. Võ Tòng, em xin anh đừng la mắng, đánh đập con trai nữa, nó rất có hiếu. Nó sợ anh lạnh quá, vào đắp chăn cho anh. Bố không hung dữ, mẹ cũng không. Tâm trạng Võ Tòng như bị kim châm xuyên qua, ôm ngược lại, nhịn đau nghiến răng, hít một hơi sâu, mỉm cười với vợ con. Vợ ơi, hãy đưa ông táo trầu chờ nhé, dọn dẹp nhà cửa chuẩn bị đón Tết. Kim Liên sợ hãi, Võ Tòng lại ngửa tay ra đòi tiền đi chơi bài. Võ Tòng ơi, năm nay chúng ta không ăn Tết, cũng không mua quần áo mới cho Văn Văn. Sau Tết xuân sang, phải mua hạt giống, mua một con lợn con. Em xin anh đừng xin tiền em nữa Võ Tòng ơi. Anh xin thề, kể từ bây giờ, anh sẽ không uống một giọt rượu nào nữa, không chơi đánh bài, anh sẽ không để mẹ con em phải thiệt thòi nữa. Kim Liên nghe những lời này, ánh mắt chăm chăm, thân người cứng đơ. Kim Liên, đưa nhang cho anh. Kim Liên tỉnh lại, ngẩng đầu lên nhìn trên tủ bếp phía sau, duỗi cánh tay và lấy bó nhang nhưng không được. Võ Tòng bước tới một bước, đưa tay ra giữ thăng bằng cho Kim Liên. Vợ ơi cứ đứng yên, anh sẽ lấy. Võ Tòng lấy bó nhang vàng trên nóc tủ xuống, rút ra một cây nhang. Con trai tới đây, bố sẽ dạy con thắp nhang. Văn Văn nhỏ nhẹ bước tới bên Võ Tòng, trong mắt vẫn là sự sợ hãi, hoảng loạn. Võ Tòng cố gắng chịu đựng nỗi đau đâm xuyên tim, nhẹ nhàng đưa cây nhang cho con. Con đứng trước bếp lò, nắm chặt cây nhang đâm vào bát hương. Võ Tòng nhẹ nhàng ôm con lại, người nghiêng về phía trước, để con đâm cây nhang vào bát hương. Bố, chơi vui lắm. Con trai, bố xin lỗi con, bố xin lỗi mẹ. Bố sai rồi. Kim Liên xoa bụng bầu, không tin vào mắt mình. Cô ấy liên tục xoa vào mắt, nghĩ thầm chắc là mơ, càng không tin anh ấy sẽ nói lời xin lỗi vợ con. Suốt ngày lười biếng, chỉ biết uống rượu chơi bài, hoàn toàn bỏ bê gia đình, về nhà chỉ la hét đòi tiền. Bố đừng khóc, mẹ sẽ không giận. Trong cơn xuất thần, Võ Tòng biến mất khỏi kiếp trước. Cảnh tượng trước giường bệnh tưởng chừng như mới xảy ra, anh ta đã tái sinh. Đã là chiều tối, vài tên côn đồ sắp tới đòi nợ. Văn Văn ở bên mẹ nhé con. Trông chừng mẹ, đừng ra ngoài. Vợ con đừng ra ngoài, ở yên trong nhà nhé. Võ Tòng bước ra khỏi nhà. Võ Tòng cầm cây chĩa sắt 4 chạc đứng ở trước cổng nhà. À đủ, Võ Tòng biết chúng ta sẽ đến sao? Biết. Đã gom đủ tiền chưa? Không có tiền. Dương Bưu nhìn chiếc chĩa sắt trong tay Võ Tòng, rồi nhìn ánh mắt hắn, bỗng thấy hắn hôm nay có vẻ không ổn. Trước đó hắn dùng thủ đoạn khiến Võ Tòng thua 1.000 nhân dân tệ. Hôm nay chính thức đến đòi nợ 1.000 tệ năm 1992. Đối với gia đình nông dân, đối với Võ Tòng là khoản nợ không thể trả. Dương Bưu, tiền tôi nợ anh tôi chắc chắn sẽ trả. Đưa ngay. Hiện tại không có xu nào. Chết tiệt, hôm nay không lấy được tiền. Chúng tao bước vào nhà của mày và giở nóc nhà mày lên. Dám bước vào sân nhà tôi một bước, tôi sẽ giết các anh. Cây chĩa sắt 4 gai nhọn trong tay Võ Tòng nhắm vào cổ Dương Bưu. Đừng làm vậy, tôi sợ chết đi được. Được rồi, nói chuyện tử tế đi. Võ Tòng cầm cây chĩa sắt bước tới một bước. Dương Bưu cũng thấy Võ Tòng lúc này không dễ chọc giận. Võ Tòng, anh viết giấy nợ, số tiền này anh không thể không trả. Tôi tạo ra nợ, tôi thanh toán một mình, nhưng anh dám đe dọa vợ con tôi về khoản nợ cờ bạc, tôi giết anh.
tôi trả mạng cho anh. Anh trai, chúng tôi không thể khống chế nổi hắn. Được rồi, nói chuyện tử tế đi, Võ Tòng. Tôi cho anh 5-6 ngày nữa, sáng ngày 30 tôi đến lấy tiền. Nếu anh vẫn chưa trả, đừng trách tôi không cho gia đình anh đón Tết. Cút ngay. Dám cãi lại anh Bill. Anh chờ đó. Nếu không trả được tiền, chúng tôi mượn mái nhà của anh. Dương Bưu cũng muốn đòi. Loại nợ này cũng sợ gặp phải kiểm tra. Đây không phải là khoản nợ dân sự chính thức. Nếu gặp kiểm tra, họ cũng không dám quá đáng. Vài người nhảy vào xe tải quay đi thong thả. Tâm trạng của Võ Tổng thoải mái hơn. Rủi ro tạm thời được giải quyết, nhưng không chắc đã loại bỏ được. Chúng có thể sẽ đến vào sáng mùng 2 Tết hoặc bất kỳ ngày nào để đòi nợ tiếp. Phải tìm cách mới được.